của mình thật không dễ dàng. Một ngày nào đó kết thúc lừng lờ, anh cũng không bất ngờ. Anh không thể nào tin rằng một sớm mai thức dậy, nắng vẫn chan hòa, chỉ một điều là em chưa biến mất khỏi anh. Mùa đông là quá lạnh để có thể chia tay, vì mùa đông rất cần có đôi vòng tay. Người ta ôm lấy nhau, người ta quấn quýt nhau, sao anh và em cứ phải quên nhau? Mùa đông là quá lạnh để có thể quên em. Sự thật là anh vẫn nhớ em bất kể đêm ngày, cứ chỉ mong những ngày qua chỉ là cơn mơ đến lúc thức dậy. Chỉ vậy thôi.